Bạn đã bao giờ ngước nhìn bầu trời đêm và tự hỏi, mình đang ở đâu trong cái biển sao mênh mông kia? Thực tế, trái đất, ngôi nhà của chúng ta, chỉ là một hạt bụi nhỏ bé trong bức tranh khổng lồ mang tên vũ trụ. Và để hiểu được vị trí của mình, chúng ta hãy bắt đầu từ nơi quen thuộc nhất, đó là hệ mặt trời. Chào mừng bạn đến với kênh Tò mò chưa? Nơi chúng ta cùng nhau khám phá những bí ẩn khoa học kỳ thú. Nếu thấy nội dung này hấp dẫn, hãy nhớ nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo nhé. Mặt trời là ngôi sao trung tâm, chính là trái tim của hệ mặt trời. Đây là một ngôi sao loại lùn vàng, cấu tạo chủ yếu từ hydro và heli. Bên trong nó, những phản ứng nhiệt hạch khổng lồ diễn ra liên tục, giải phóng năng lượng và ánh sáng, nuôi sống toàn bộ sự sống trên trái đất. Quanh mặt trời có 8 hành tinh lớn chuyển động theo quỹ đạo hình elip. Chúng chia thành 3 nhóm rõ rệt. 1. Nhóm hành tinh đất đá, gần mặt trời. Sao Thủy, Mercury, nhỏ nhất và gần mặt trời nhất, có bề mặt đầy hố va chạm, nhiệt độ thay đổi khắc nghiệt. Sao Kim, Venus, hành tinh nóng nhất, khí quyển dày đặc chứa CO2, tạo hiệu ứng nhà kính mạnh mẽ, khiến bề mặt nóng tới gần 470 độ C. Trái đất, Earth, hành tinh duy nhất được biết có sự sống, với khí quyển cân bằng, nước lỏng và từ trường bảo vệ. Sao Hỏa, Mars, hành tinh đỏ, có núi lửa lớn nhất hệ mặt trời và được xem là ứng cử viên tiềm năng cho việc con người có thể đặt chân và sinh sống trong tương lai. 2. Nhóm hành tinh khí khổng lồ, xa mặt trời hơn, chủ yếu cấu tạo từ hydro và heli, không có bề mặt rắn chắc. Sao Mộc, Jupiter, hành tinh lớn nhất, khổng lồ khí gas, nổi bật với vết đỏ lớn, là một cơn bão khổng lồ đã tồn tại hàng trăm năm. Sao Mộc có hơn 90 vệ tinh, trong đó có Ganymede, vệ tinh lớn hơn cả sao Thủy. Sao Thổ, Saturn, nổi tiếng với hệ thống vành đai tuyệt đẹp, cấu tạo từ băng và bụi vũ trụ, cũng có hàng chục vệ tinh. 3. Nhóm hành tinh băng khổng lồ, xa mặt trời nhất, cũng có hydro và heli, nhưng ít hơn nhiều, chủ yếu là nước, ammoniac và metan ở dạng băng, tạo nên đặc điểm khác biệt. Sao Thiên Vương, Uranus, hành tinh nằm nghiêng độc đáo, quay gần như bằng vai, tạo nên các mùa kéo dài hàng chục năm. Sao Hải Vương, Neptune, xanh thẳm và đầy gió bão, với những cơn gió nhanh nhất hệ mặt trời, có thể đạt tốc độ hơn 2.000 km/h. Ngoài các hành tinh, hệ mặt trời còn có vô số vệ tinh tự nhiên. Trái đất có vệ tinh duy nhất là mặt trăng, nhưng sao Mộc hay sao Thổ có đến hàng chục, thậm chí hàng trăm vệ tinh lớn nhỏ. Vậy rốt cuộc, ngôi sao, hành tinh và vệ tinh khác nhau như thế nào trong hệ mặt trời? Ngôi sao tự phát sáng nhờ phản ứng nhiệt hạch, ví dụ quen thuộc nhất là mặt trời. Hành tinh không tự phát sáng, chỉ phản chiếu ánh sáng từ ngôi sao và chuyển động quanh nó. Vệ tinh quay quanh hành tinh cũng không tự phát sáng. Nhưng có một câu hỏi thú vị. Nếu hành tinh không tự phát sáng, vậy tại sao chúng ta lại gọi là sao Thủy, sao Kim, sao Mộc? Thực ra, đây là cách gọi bắt nguồn từ thời cổ đại. Ngày xưa, khi quan sát bầu trời, con người thấy có những ngôi sao di chuyển chậm chạp giữa các sao cố định, khác hẳn những vì sao bất động khác. Họ gọi chúng là sao, nhưng thực chất, khoa học hiện đại đã xác định đó là hành tinh, những thế giới quay quanh mặt trời, chỉ phản chiếu ánh sáng chứ không tự phát sáng. Ngoài hành tinh và vệ tinh, hệ mặt trời còn có nhiều thành viên nhỏ bé nhưng không kém phần thú vị. Tiểu hành tinh, những khối đá kim loại nhỏ có kích thước từ vài mét đến hàng trăm km. Chúng tập trung nhiều nhất ở vành đai tiểu hành tinh giữa sao Hỏa và sao Mộc. Sao Chổi, chứa nhiều băng, bụi và đá. Khi lại gần mặt trời, băng tan tạo thành đuôi sáng rực kéo dài hàng triệu km. Thiên thạch là những mảnh vụn nhỏ từ sao Chổi hay tiểu hành tinh. Khi rơi vào bầu khí quyển trái đất tạo thành vệt sáng gọi là sao băng. Nếu chúng không cháy hết và rơi xuống mặt đất, ta gọi đó là thiên thạch. Tất cả hợp lại tạo nên một gia đình khổng lồ xoay quanh mặt trời, vận động trong một bản nhạc vũ trụ hài hòa và bất tận. Nhưng hãy ngước nhìn xa hơn, hệ mặt trời chỉ là một chấm nhỏ bé trong dải ngân hà, thiên hà xoắn ốc khổng lồ với khoảng 200 đến 400 tỷ ngôi sao. Nhiều ngôi sao trong số đó cũng có hành tinh riêng,
nghĩa là chúng cũng có hệ mặt trời của mình. Ngân hà rộng khoảng 100.000 năm ánh sáng. Mặt trời nằm ở rìa ngoài, cách trung tâm thiên hà khoảng 26.000 năm ánh sáng và đang di chuyển quanh lõi thiên hà với vận tốc hơn 828.000 km/h. Vậy mà một vòng quay cũng mất tới 225 đến 250 triệu năm. Từ thời khủng long đến nay, hệ mặt trời mới chỉ đi được chưa đầy một vòng quanh ngân hà. Nhưng ngân hà cũng chỉ là một trong hàng trăm tỷ thiên hà trong vũ trụ quan sát được. Mỗi thiên hà lại chứa hàng trăm tỷ ngôi sao cùng vô số hành tinh. Thiên hà gần chúng ta nhất là Andromeda, đang tiến lại gần và dự kiến sẽ va chạm với ngân hà trong khoảng 4 tỷ năm tới, hợp nhất thành một siêu thiên hà mới. Khi bạn nhìn bầu trời đêm, ánh sáng của những vì sao lấp lánh chỉ đến từ một phần nhỏ bé của ngân hà. Còn những vệt sáng mờ xa xăm kia chính là ánh sáng của những thiên hà khác, mỗi cái chứa hàng trăm tỷ mặt trời. Và đây là điều kỳ lạ nhất. Tất cả những gì chúng ta nhìn thấy, từ ngôi sao, hành tinh, con người cho đến thiên hà, chỉ chiếm khoảng 5% toàn bộ vũ trụ. Phần còn lại là vật chất tối và năng lượng tối, hai bí ẩn lớn nhất mà khoa học hiện đại vẫn chưa giải mã. Chúng ta chỉ biết rằng chúng tồn tại vì lực hấp dẫn của vật chất tối khiến các thiên hà quay nhanh nhưng vẫn gắn kết, không bị văng ra ngoài không gian. Và năng lượng tối lại đẩy vũ trụ giãn nở ngày càng nhanh. Nhưng bản chất thực sự của chúng là gì vẫn còn nằm ngoài tầm hiểu biết của con người. Và có lẽ câu trả lời này còn sẽ thách thức nhân loại trong nhiều thế kỷ tới. Và tất cả những điều này nhắc chúng ta rằng trái đất, con người và cả những gì ta biết chỉ là một phần vô cùng nhỏ bé trong biển vũ trụ mênh mông. Nếu bạn thấy câu chuyện hôm nay thú vị, hãy nhớ like, share và đăng ký kênh Tò Mò Chưa? Chúng ta sẽ còn tiếp tục khám phá nhiều bí ẩn khác của khoa học và vũ trụ trong những tập tiếp theo.